Như thế này là các bạn làm được một cái rồi. Cái nhân của nó tiết ra làm bánh rất có vị thơm ngon. Xin chào các bạn, hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn một món là bánh tẻ. Món này thì làm thì nó cũng đơn giản đấy các bạn ạ. Bên đây là bột tẻ các bạn nhé, bột tẻ là 300g, nước là 1,2 lít, kèm theo là thịt ba chỉ và mộc nhĩ, hạt tiêu, muối gia vị, mì chính và hạt nêm. Các bạn có một chút hành lá đấy nhá. Đấy. Để làm món này thì các bạn ơi, tôi phải làm cái món thịt trước. Sau đó hoặc là tôi phải đi trộn bột trước đã. Vì trộn bột xong phải để lắng, xong để lại chắt cái nước trong đi. Tôi sẽ cho bột vào đây, tôi khoắng đều cho nó tan bột. Đấy, tôi đã khoắng xong rồi. Bây giờ tôi để cho nó lắng bột xuống các bạn. Cái này là tôi sẽ lọc cái bì này ra. Tôi băm thịt xong rồi tôi cho lên đĩa. Băm thịt để cho nó có độ mượt. Bây giờ tôi thái mộc nhĩ các bạn. Các bạn phải thái thật nhỏ nhá. Đây, tôi cho vào bát. Mộc nhĩ tôi đã làm xong, các bạn phải làm cho nó nhỏ nhá. Đừng làm to, về sau này các bạn gói vào nó cứ lông bồng lên này, rất khó gói. Tôi thái hành để tôi phi cho thơm. Đây các bạn hãy nhớ này, tôi cho cái hành tươi này là hành lá đấy nhá, ra một bên. Các bạn nhớ là hành lá các bạn phải thái thật là nhỏ. Khi ta trộn vào để ta cho nó hợp lý để lấy vị thơm thôi nhá. Khi ta xào xong ta cho vào là ta bắc ra ngay. Bây giờ tôi sẽ đi xào nhân. Tôi cho dầu vào đây các bạn ơi, để tôi phi thơm hành. Các bạn có cho quá một chút cũng được để cho bánh cho nó có độ mềm. Tôi sẽ cho hành vào. Rồi, tôi đảo đều lên nha, các bạn nhớ. Ta cho nó thơm lên. Đấy, trong khi tôi chờ bột lắng là tôi đi làm hết tất cả các cái nhân này trước đã. Tôi cho thịt vào nha, vì là thơm rồi. Đấy. Bây giờ tôi cho một chút hạt tiêu này các bạn. Tôi cho một chút hạt nêm này. Các bạn nhớ là cho hạt nêm nhiều thì các bạn chỉ cho một chút nước mắm thôi, để lấy vị thơm thôi nhá. Thì các bạn mà cho nhiều là mặn này. Bánh nó mặn quá là ăn không ngon. Các bạn nhớ tôi cho mộc nhĩ. Đấy, mộc nhĩ nó sẽ ngấm hết vào mình mỡ. Các bạn cứ yên tâm không lo. Đấy, mộc nhĩ này các bạn phải thái thật nhỏ. Về sau gói bánh nó hợp lý hơn các bạn. Các bạn nhớ nó phải xào cho thật thơm. Thơm hay không là ở cái nhân này. Các bạn ăn rải vào bánh xong ăn nó thơm lưng lên. Đây tôi cho cái hành lá. Cái hành lá này cái là các bạn tắt bếp luôn. Hành lá này thì nó rất là nhanh chín. Cho vào là nó chín luôn. Rất thơm các bạn. Tôi cho ra bát luôn.
Đây là cái nhân. Đây, tôi đã làm xong nhân rồi các bạn. Bây giờ tôi đi chắt nước trong ở cái bột. Đấy, các bạn phải cầm nhẹ tay, nếu không là nó lại đục. Các bạn nhớ là ta chắt nước trong ra bao nhiêu thì ta lại lấy lại nước trắng bấy nhiêu để ta cho vào. Các bạn đổ nhẹ tay thì nó mới không ra bột. Các bạn mà đổ nặng tay là nó ra bột. Như vậy là tôi đã chắt được vào quãng tương đối nước trong. Các bạn nhớ là nước trong tôi sẽ cho vào cái ca để tôi đong là cái nước trong này là bao nhiêu ml. Tôi lại đổ chả nước vào đây để tôi khuấy đều lên nha. Các bạn đun cho nó quánh dẻo lên. Làm cái này là khi đó các bạn phải để ở trên coi bếp nóng nhá. Làm đến đâu ta sẽ làm bột đến đấy thì nó mới có độ quánh dẻo được. Tôi sẽ bắc lên bếp đây, bếp đang cháy rồi, tôi cho lên đây. Các bạn nhớ là phải khoắng thật đều. Đây, bột rất là quánh đây này. Đấy, các bạn phải làm sao là không được giọt cục nhá. Không là giọt cục là nguy hiểm lắm. Phải thật sánh quánh như thế này mà nó mới ngon. Bây giờ được rồi các bạn ạ. Tôi sẽ để ấm ấm ở trên này nhá. Và tôi sẽ múc để tôi gói bánh. Các bạn nhớ là ta phải cho một chút dầu vào bột. Nếu các bạn không cho thì nó sẽ coi như thế là nó rất là dính. Rồi, các bạn nhớ cho một chút dầu vào bột nha. Xong các bạn phải đánh đều nó lên. Các bạn nhớ là ta cho một chút muối gia vị vào đây. Các bạn không cho nhiều để cho bánh nó đỡ bị nhạt đỡ. Tôi chỉ để bếp ấm ấm thôi nha. Các bạn không đun nữa. Và tôi sẽ lấy thìa để làm bánh. Trước khi lấy thìa làm bánh thì bây giờ tôi phải cho hết cái món này ra ngoài đã. Cái lá này các bạn nhớ là phải trần đi để cho nó dẻo. Nếu không trần là nó không dẻo lá. Nó không dẻo lá là ta rất khó làm. Các bạn nhớ là ta gập nhẹ cái đầu này vào nữa. Đấy. Các bạn đã thấy chưa? Nó chỉ là như cái long thuyền thôi. Đấy. Ta làm nó chỉ vằn vằn hợp lý như thế là được. Còn nếu lá càng dài thì càng tốt. Lá dài thì ta gói được dài. Đấy, lá ngắn ta gói ngắn. Thế các bạn cho bột vào đây. Bột các bạn nhớ là phải cho bột nó đều. Bột vẫn còn ấm ấm nóng. Đấy. Các bạn nhớ là cũng làm lòng máng. Đây, làm lòng máng như thế này. Các bạn xúc nhân vào để vào đúng cái lòng máng vào giữa nào. Đấy, chạy dài. Đấy. Như thế này là các bạn làm được một cái rồi. Các bạn thích làm nhiều nhân thì cho nhiều nhân, làm ít nhân thì cho ít nhân. Tiếp tục tôi cho bột vào. Các bạn cho bột vào đây, xong đàn đều rồi. Đấy. Bột mà là nó phải có một cái độ nóng thì nó mới có độ dính. Nhưng nếu các bạn đừng nên để nó nguội quá là không được. Đấy. Các bạn lại dàn đều ra. Đây, các bạn gấp nó vào. Gấp lại. Đấy. Các bạn gấp lại. Đấy. Gấp chéo lại. Cái này là nói, nếu nói chung là cái này tôi làm hơi to. Còn chính ra phải làm nó nhỏ đi nữa cơ. Đấy, làm nó nhỏ hơn một chút nữa thì nó đẹp hơn. Đấy, các bạn thích thì các bạn cuộn vào đây. Các bạn cuộn nó một cái vào đây. Các bạn gập lại. Gập hai đầu này. Đấy. Đây là các bạn đã làm xong một cái bánh tẻ. Đây, các bạn cuộn nó từ đầu đến cuối. Đấy.
Đây là đã được một cái bánh tẻ các bạn. Các bạn ơi, tôi đã làm xong bánh tẻ rồi. Đây, tôi đã gói xong rồi. Bây giờ tôi đã đun nước. Nước đã sôi rồi. Các bạn nhớ là ta đun để cho sôi nước xong ta cho vào. Vì tránh cái hơi khói nó vào thì nó ảnh hưởng đến gói bánh của chúng ta nhá. Bây giờ tôi mở ra. Đây, mở ra rồi. Tôi sẽ cho bánh vào. Rồi, tôi cho bánh vào, tôi hấp vào khoảng độ 30 phút là tôi sẽ cho ra là bánh đã chín. Bây giờ tôi đậy vào nha các bạn ơi. Bây giờ tôi nổi lửa lên là ta chờ chín thôi các bạn ạ. Các bạn ơi, bánh tẻ thì các bạn nhớ là ăn nóng cũng được mà ăn nguội cũng được. Nhưng hôm nay thì các bạn đã thấy không? Trời thì đã tối rồi. Bây giờ tôi sẽ hấp cho chín. Tôi hấp chín, sau đó tôi để nguội. Để nguội thì các bạn hãy nhớ mùa này là đã là mùa lạnh rồi. Tôi để vào ngăn mát vẫn được. Sáng mai tôi sẽ cho lên chõ tôi hấp lại cho nóng. Ăn nóng nó có cái thú vị nóng ngon hơn. Các bạn hãy nhớ nhá. Vậy thì xin cảm ơn các bạn. Để mai tôi sẽ tiếp tục tôi sẽ làm lại và ăn sáng. Ăn sáng thì nó sẽ có một cái hợp lý. Đấy là một bữa sáng. Đây tôi đã làm xong cái bánh tẻ rồi. Các bạn ơi, các bạn nhớ là hôm qua làm nó có muộn cho nên là tôi hấp xong rồi. Nhưng thực tế ra nó muộn quá, nó trời nó tối cho nên tôi chưa thưởng thức được. Nhưng sáng hôm nay tôi sẽ cho vào đây tôi hấp lại để tôi thưởng thức sáng hôm nay nha các bạn. Đây tôi thấy đây, để bánh tẻ ta ăn nóng thì nó ngon hơn ăn nguội các bạn ạ. Bây giờ tôi sẽ lấy bánh tẻ ra nhá. Rồi tôi lấy đi cho mệt. Đây tôi đã lấy ra mệt rồi các bạn ạ. Đây các bạn ơi, tôi đã làm xong một mệt coi như bánh tẻ đây. Đây là một cái bánh tẻ mà tôi đã làm xong rồi. Bây giờ tôi sẽ thưởng thức để mời các bạn thưởng thức cùng với tôi. Tôi tin chắc bánh tẻ mình làm lấy là ngon lắm các bạn. Tôi chưa thưởng thức nhưng mà tôi tin chắc là ngon. Rồi tôi sẽ cho ra đĩa. Một cái bánh tẻ rất là ngon. Ăn món này thì đã tẩm ướp được đều rồi. Hợp lý rồi, tôi chỉ cho tương ớt thôi. Đây các bạn hãy nhìn đây. Các bạn ăn nhiều tương ớt thì cho nhiều. Các bạn ăn ít tương ớt thì cho ít. Bây giờ để mời các bạn thưởng thức cùng với tôi. Cái món bánh tẻ này mà ăn đã hợp lý rồi thì ăn rất là ngon. Mà ăn nóng thì càng ngon các bạn. Trước khi ta hòa bột ta cũng cho một chút muối. Bánh tẻ rất vừa. Ăn rất ngậy thơm. Các bạn cho một chút dầu vào để cho nó mềm bánh. Tôi đã trộn gia vị mấy cả các cái nhân này nó hợp lý lắm các bạn này. Đấy, rất là ngon. Đây là tôi ăn nóng. Thế cho nên là nó vẫn còn mềm mà nó dẻo. Nhưng các bạn ạ, các bạn để nguội hẳn thì nó chỉ rắn hơn một chút thôi chứ không rắn hơn. Bởi vì trong này tôi đã có cả thịt mỡ thái băm, lẫn đây là thịt ba chỉ. Nó có lẫn mỡ và lẫn nạc. Và cho một chút dầu ăn, ta trộn với miếng bột. Và cái nhân của nó tiết ra làm bánh rất có vị thơm ngon. Các bạn nhớ này, gói bánh tẻ thì các bạn phải trần nước sôi vào lá để cho nó dẻo. Tất nhiên tôi làm thủ công bằng tay như thế này, thực tế các bạn phải thông cảm.
là không được đẹp như là người ta làm chuyên nghiệp, nhưng trông cũng tạm tạm. Bởi vì mình làm lấy thì nếu mà nó được đẹp cả bề ngoài và ngon ở bên trong nữa thì càng tốt. Nhưng thực lòng mà nói, các bạn vừa rồi tôi đã bóc ra đấy, nhìn rất là gọn, rất là ngon, nhưng trông cái ở bên ngoài thì tất nhiên nó không được hấp dẫn bằng như là người ta làm chuyên nghiệp các bạn nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn hãy nhớ, các bạn có món ăn gì sở thích thì các bạn sẽ yêu cầu. Tôi sẽ nhiệt tình để giới thiệu với các bạn món ăn mà các bạn đề nghị và yêu cầu. Tôi sẽ làm một cách nhiệt tình để giúp đỡ các bạn, để các bạn được thấy được cái món mà các bạn yêu cầu. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi và đã ủng hộ tôi rất nhiều. Xin chân thành cảm ơn các bạn và xin chào tạm biệt. Xin hẹn gặp lại ngay sau.